Chào các bạn trở lại với video tiếp theo của Canfit Củ Chi. Thì hôm nay mình nhận được một cái máy nha các bạn, đó là Acer ES1 431. Đây là cái mã men của nó nha các bạn. Đây là mã men DAZ8 ADMB 6D0 review D nha các bạn. Modem là model là Z8AD. Ok. Thì hiện trạng của cái con này cũng là một cái ban bệnh quen thuộc nha các bạn. Đó là cái ban bệnh chạm nguồn 19. Ok các bạn, là nó cũng hiện tại là nó đang bị sọt nguồn 19 nha các bạn. Và bây giờ một cái cách mà quen thuộc là mình cũng sẽ sử dụng tách chạm nha các bạn. Mình sẽ sử dụng nguồn 5V để tách chạm nguồn 19V. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành hàn sợi dây vào nguồn 19 nha các bạn, mát vào chân âm và dương 5V vào chân dương 19V nha các bạn. Sau đó mình sẽ cấp cái nguồn DC 5V vào. Thì mình bắt đầu mình sẽ quan sát và mình xem, mình sẽ rờ xem nha các bạn, vị trí cái tụ nào bị nóng thì mình sẽ cách ly cái phần khu vực đó ra nha các bạn. Đây là một cái ban quen thuộc. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành đo cho các bạn xem cái vị trí nguồn 19V hiện tại tổng trở nó còn bao nhiêu nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn quan sát đồng hồ của mình. Bây giờ mình sẽ đo thường cái vị trí này nha các bạn. Đây, những cái tụ này là cái tụ 19 nha các bạn. Bây giờ mình sẽ đo tổng trở của tụ 19. Đó, các bạn thấy là tổng trở của nguồn 19V có 7 ohm mấy nha các bạn. Ok các bạn. Đây. Đó, khoảng 7 ohm mấy, 8 ohm nha các bạn. Cái tổng trở nguồn 19 nó đang có 8 ohm nha các bạn. Hiện tại là đang bị sọt so với mát. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành hàn cái sợi dây vào nha các bạn. Đó, và mình sẽ dùng nguồn 5V DC để mình sẽ tách chạm cái ban 19V này nha các bạn. Minutes later. Rồi, sau khi mình hàn một cái sợi dây DC vào nha các bạn. Đó, vào thẳng nguồn 19. Đây. Đó, mình đã hàn một cái sợi dây vào. Và bây giờ mình sẽ cấp cái nguồn 5V vào nha các bạn. Mình sẽ cấp cái nguồn 5V vào và mình sẽ sờ xem cái vị trí tụ nào sẽ nóng lên nha các bạn. Đó, bây giờ mình sẽ tiến hành cấp 5V vào đây nha các bạn. Rồi mình bắt đầu mình sẽ tiến hành cắm 5V vào nha các bạn. Ok, bây giờ mình sẽ tiến hành mình sẽ sờ nha các bạn, xem cái vị trí nào nó sẽ nóng lên. Mình phát hiện được cái vị trí này nha các bạn. Ở đây mình sẽ chỉ cho các bạn xem cái vị trí này nó đang rất là nóng. Wow. Tại vì trên cái men này nó không có ký hiệu tụ nha các bạn. Thì đó mình sẽ cho qua cho các bạn xem vị trí đây. Cái vị trí cái tụ này đang rất nóng nha các bạn. Ok, thôi giờ mình rút ra. Thì thường mình để khoảng 5V và khoảng 2A nha các bạn. Mình để dòng thấp thôi, nó vừa nóng là được nha các bạn, không cần để dòng cho cao. Khoảng tầm 2A là cái thiết bị nó sẽ nóng lên.
Rồi bây giờ mình sẽ để sát lại cho các bạn xem là cái vị trí cái tụ này nha các bạn. Đây. Ok các bạn, đây cái vị trí cái tụ này nha các bạn. Chính xác là vị trí cái tụ này nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình bóc cái tụ này ra nha các bạn. Sau đó mình sẽ đo lại xem tổng trở nó có hết sọt hay chưa nha các bạn. Sau đó mình sẽ gỡ ra và mình sẽ kiếm một cái tụ khác 19V khác nha các bạn. Mình sẽ gắn vào đây. Nhìn vô cái men nó đẹp. Thực tế thì mình bỏ một cái tụ thì không sao nha các bạn, nhưng mà mình thích gắn vào cho nó liền lạc cái men nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ khò cái tụ đó ra nha các bạn, bóc cái tụ đó ra xem nó có hết sọt hay không. Rồi bây giờ mình sẽ đo lại nha các bạn. Như vậy tổng trở nó đã lên cao nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cho các bạn xem lại. Rồi mình sẽ đo lại cho các bạn xem này nha. Ok, tổng trở đã lên cao nha các bạn. Như vậy chính xác là cái tụ này. Ok, như vậy là tổng trở nó đã lên cao. Như vậy chính xác là cái vị trí cái tụ này nha các bạn. Tại khu vực nguồn 3V 5V nha các bạn, vị trí 19 tại khu vực nguồn 3V 5V đã bị sọt cái tụ này. Rồi sau khi mình bóc ra thì tổng trở nó đã lên cao nha các bạn. Đây. Sau khi mình bóc cái tụ này ra nha các bạn. Ok, thì tổng trở nó đã lên cao. Rồi bây giờ mình sẽ gỡ cái dây này ra nha các bạn. Mình sẽ gỡ cái dây này qua và mình sẽ kiếm một cái tụ khác, mình sẽ gắn vào đây nha các bạn. Mình kiếm một cái tụ khác mình sẽ gắn vào và sau đó mình sẽ cắm nguồn xem máy có dòng bút hay không nha các bạn. One hour later. Rồi sau khi mình gỡ cái sợi dây tách chạm ra nha các bạn, và mình đã kiếm một cái tụ khác mình gắn vào. Ok, để cho cái men nó nhìn nó liền lạc, nó đẹp nha các bạn. Đó, bây giờ mình sẽ đo lại tổng trở nó như một lần nữa nha các bạn. Xem nó có bình thường hay chưa. Và bắt đầu mình sẽ tiến hành mình cấp nguồn vào cho các bạn xem máy có hoạt động chưa nha các bạn. Tổng trở đã lên cao nha các bạn. Ok các bạn, đây mình sẽ cho các bạn xem. Tổng trở đã lên cao rồi nha các bạn. Rồi ok, bây giờ bắt đầu mình sẽ cấp nguồn nha các bạn. Các bạn sẽ quan sát cái đồng hồ dòng của mình. Rồi bắt đầu mình sẽ cấp nguồn. Đây mình sẽ cấp nguồn vào nha các bạn. Đó, bây giờ mình sẽ đo xem có 19 chưa nha các bạn. Do cái dòng này nó ăn rất là thấp nha các bạn, cho nên là mình sẽ không thấy nó ăn dòng luôn. Rồi bây giờ mình sẽ đo xem có 19 chưa. Rồi như vậy là 19V đã có nha các bạn. 19V đã có. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ kích nguồn xem là cái men nó có hoạt động cho các bạn. Các bạn quan sát đồng hồ dòng của mình. Rồi như vậy là máy đã có dòng bút nha các bạn. Ok các bạn. Như vậy là máy đã ăn dòng và đã có dòng bút. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình sẽ gắn màn hình vào nha các bạn, xem máy có xuất hình không, và coi như là cái ban của mình đến đây là xử lý xong nha các bạn. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ gắn màn hình vào. Rồi máy đã xuất hình nha các bạn. Ok các bạn, như vậy là máy đã xuất hình. Như vậy nguyên nhân ở cái con ES1431 này là bị sọt cái tụ nguồn 19 nha các bạn. Sau khi mình đã cách ly xử lý cái tụ 19 thì máy đã có dòng bút và xuất hình nha các bạn. Ok các bạn, như vậy video mình xin kết thúc tại đây.
Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Chào các bạn.